280 em ơi. Chạy 80 em ơi. Hỏi 200 nữa, 680 luôn chạy. Nguyên ký 180 em ơi. Hỏi 200, 680 em ơi.
anh ơi. Này hai bảy được không? Thiếu hay dư? Thiếu cũng được. Thiếu mốt. Đâu thôi. Nhiêu ký à? Nhiêu ký? 30 cái. 300. Tính ăn cá mà không ăn ra ngon. Ốc hương chạy cũng ngon á. Chạy chứ mềm lắm. Bữa ăn rồi. Một bữa gửi ông hương giùm mà không biết nhiêu. Ốc hương nhiêu ký rồi? Ốc hương 500. 500 hả? Đó, hơn ký cũng được. Rồi bỏ vô luôn, bỏ lên luôn. Hôm nay con càng nhá. Hết, cái kia hết lâu rồi. Cắt ở đây 100 ngàn. Tôm giá này rẻ lắm. Rồi này nhiêu? Cái này 270 rồi. 270 đó, nhiêu nữa? Tính cứ tôm cái làm nhiêu? Cái to quá. 270. Rồi, ăn giá luôn. Ba con này 100 ngàn nè, ba con này thì 100 ngàn. Ba con Kẹp con rồi, kẹp chết ra. Nhiêu ký vậy? Mày định vậy mày qua thân đi.